Trò chơi mở. Livestream rất người ngẫu nhiên. Nửa đêm, tôi vô ý lướt thấy định một trò chơi livestream. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Livestream rất người ngẫu nhiên. Đang định lướt đi, nhưng lại thấy một bóng người quen thuộc. Đây không phải là quản lý ký túc xá của chúng tôi sao? Quản lý ký túc xá quỷ bất động trong máu. Có một con dao ở sau đầu. Toàn bộ hộp sọ bị rỗng. Tôi không thể tin được, ngồi dậy khỏi giường. Lắc ống kính, kẻ giết người lấy ra một chuỗi chìa khóa lớn từ người quản lý ký túc xá. Bây giờ chọn ngẫu nhiên một phòng ngủ. Nếu trúng thì nhớ đóng chặt cửa ra vào. Trò chơi chính thức bắt đầu. Hung thủ tùy ý cầm một chiếc chìa khóa. Tôi nhìn chằm chằm vào màn hình. Đếm ngược số chìa khóa 412. Là phòng ngủ của tôi. Các bạn nói giấc mơ này có thú vị không? Trước khi đi ngủ, tôi tình cờ chia sẻ cơn ác mộng tối qua với bạn cùng phòng. Ngay lập tức, bạn cùng phòng anh Điềm và Tiểu Tệ biểu tình kỳ quái nhìn về phía tôi. Có phải bạn còn gửi livestream đến nhóm cảnh báo không? Sau đó tỉnh dậy, tôi gật đầu. Anh Điềm cũng nói theo. Adi người dẫn chương trình có phải tên là Bách Quỷ Minh Nguyệt không? Tôi ngơ ngác. Sao các bạn biết được? Họ nhìn nhau, một tia sợ hãi trong mắt. Chúng ta dường như cùng một cơn ác mộng. Sau khi kiểm tra nhiều chi tiết, tôi chắc là họ không đùa. Giấc mơ của ba người sẽ không phải là ngẫu nhiên. Thêm vào đó chi tiết rõ ràng, thời gian tương ứng. Tôi nghi ngờ đây là giấc mơ biết trước. Nhân tiện, bạn còn nhớ trong livestream có nhắc đến không? Đây là một trò chơi sao? Trò chơi ma. Tôi nhớ một truyền thuyết đô thị. Hình như tương ứng. Nghe nói có loại ác quỷ chơi với con người bằng trò chơi. Người chơi được chọn sẽ mơ thấy trước. Đây là một loại tình tiết để nhắc nhở những người tham gia rằng đã đến lúc vui lên. Trái tim tôi run rẩy, lo lắng một chút đổ mồ hôi. Đêm trọng đại. Sao càng nói càng thái quá. Tôi thà đối mặt với một kẻ giết người tâm thần, cũng không muốn đụng phải ma. Bây giờ là 11 giờ 57 phút tối, chỉ còn 3 phút nữa là đến 12 giờ đêm. Nhìn chằm chằm vào kim dây, một ý nghĩa từ từ tăng lên. Đột nhiên trong lòng tôi động. Tôi có một ý tưởng, nếu tôi không chạm vào điện thoại, sẽ không lướt vào livestream, có lẽ sẽ không còn chuyện gì phía sau nữa. Ý bạn là thông qua hiệu ứng cánh bướm thay đổi quan hệ nhân của. Tôi gật đầu, lập tức tắt màn hình điện thoại di động, mọi thứ đều tốt. Khi thời gian đến gần, trái tim cháy bỏng lại bắt đầu bất an. Cuối cùng thời gian cũng đến 0 giờ, cả tòa nhà đều yên tĩnh. Tôi thở phào nhẹ nhõm, cười rồi, xem ra không sao. Lời nói chưa rơi, điện thoại của ba người đều sáng rồi. 412 nhóm cảnh báo bật lên một liên kết. Là bạn cùng phòng Huyên Huyên S, chúng ta nhanh xem livestream nhé. Hình như dưới lầu có kẻ giết người. Chúng tôi là 4 người. Ngoài ra còn có một người bạn cùng phòng đang tắm trong phòng tắm công cộng trên tầng 4. Tôi run rẩy mở liên kết anh ấy gửi đến. Trò chơi mở. Livestream rất người ngẫu nhiên. Kẻ giết người vẫn trúng chìa khóa của 412. Các người sẽ không chọc ai chứ? Vậy cái gì? Tôi sẽ đến phòng ngủ khác trốn trước. Giấc mơ lặp lại, không thực tế làm tôi hơi lóa mắt. Cái quái gì thế này? Chúng ta 6 mắt đối diện, sợ hãi trong nháy mắt. Tiểu Tuệ quyết định ngay lập tức, tôi sẽ khóa cửa. Anh Điềm gọi cảnh sát. Hàng nặng màu đen chặn cửa. Anh ta nhanh chóng lấy chìa khóa ra, không thấy cửa. Chen khóa ngược từ bên trong. Như thế này, bên ngoài có chìa khóa cũng không mở được cửa. Tiểu Tuệ bình tĩnh cẩn thận, nó mang lại cho tôi cảm giác an toàn. Tôi vội vàng kéo 2 cái ghế dựa vào cửa. Hợp tác với Tiểu Tuệ để rơi vào rất nhiều sách. Anh Điềm lại đầy đầu đổ mồ hôi không gọi được 110. Không có tín hiệu thẳng, phát sóng đều có thể xem, làm sao có thể không có tín hiệu. Tôi và Tiểu Tuệ lại thử một lần nữa. Quả nhiên, ngoại trừ phòng livestream rất người và phòng ngủ 412, các chức năng khác đều cho thấy mạng không khả dụng. Và livestream vẫn đang tiếp tục. Kẻ giết người đang lên lầu. Màn hình tối. Không một học sinh nào. Tòa nhà trông hướng lỗ kỳ lạ. Tiếng bước chân của anh ta áp bức và mạnh mẽ. Không chỉ không lan truyền, gần như chạy để xem số sàn. Anh ta đã đến tầng 4 rồi. Khi lục thần vô chủ, Huyền Quyền bỗng nhiên phát động cuộc gọi nhóm. Tôi sẽ mở ngay. Anh ta nói không mạch lạc. Đột nhiên không còn ai ở hành lang. Tôi gõ cửa ký túc xá khác cũng không trả lời. Dường như mọi người đều biến mất. Điện thoại cũng không có sóng. Cái quái gì vậy? Hạ giọng xuống, chúng tôi cũng không liên lạc được với bên ngoài. Kẻ giết người đang ở tầng 4. Bạn đá ra khỏi tòa nhà phía bắc, tránh anh ta. Chạy đi báo cảnh sát. Huyên Huyên im lặng. Chỉ còn lại Đên Đân vội vàng xuống cầu thang. Sinh không đúng, tôi đã xuống 2 tầng rồi. Sao vẫn là tầng 4? Chẳng lẽ đây là ma đánh? Lời nói chưa rơi, cuộc gọi đột ngột bị gián đoạn. Trong khi đó, có một tiếng gầm lớn ở hành lang phía đông. Tôi giật mình. Gọi lại nhiều lần không ai trả lời. Xem có gặp được hung thủ không?
Anh Điểm bỗng nhiên nhìn màn hình điện thoại di động, đầu ngón tay run. Phòng livestream cũng màn hình đen rồi. Bật lên một đếm ngược 10 phút. 10 phút 9 phút 59 giây. Cái gì đây? Đếm ngược đến cái chót. Tiếng bước chân nặng nề từ hành lang. Bơi xa cực gần, dừng lại ở cửa. Là hung thủ đến rồi sao? Bang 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 bang, 4 tiếng gõ cửa giống như bị khóa vào trái tim của mọi người. Ba người chúng tôi lập tức sợ đến đầu đầy mồ hôi. Tôi đè nén nỗi sợ hãi, rút ra một con dao dựa 40 mét, cầm dao lấy dũng khí bước ra cửa. Đầu dao cũng rung động không ngừng như trái tim. Tôi hít một hơi thật sâu, gần mắt mèo, nhìn rõ người ngoài cửa, lại phát hiện là bạn học của Lão Vương đầu tư 112. Tôi là nhân viên bảo vệ, kẻ sát nhân đã bị chúng tôi kiểm soát, đưa đến đồn cảnh sát rồi. Đừng sợ, lãnh đạo học viện nói. Hãy để tôi đảm bảo an toàn cho bạn. Hỏi về tình hình liên quan. Xin vui lòng mở cửa hợp tác. Ngoài cửa vang lên một giọng nam thô bạo. Đó là âm thanh quản thoại bằng nhựa rất dễ nhận biết. Đúng là Lão Vương. Chú bảo vệ phụ trách tuần tra trong phòng ngủ. Lão Vương rất nhiệt tình và giản dị. Bị thương khi bảo vệ học sinh, mọi người đánh giá cao anh ấy. Tôi và anh Điểm thở phào nhẹ nhõm. Trên mặt hiện lên một tia vui vẻ. Chỉ có duy nhất Tiểu Tuệ nhíu mày. Ngươi nói cái gì hung thủ? Không hiểu bạn đang nói gì. Chúng ta đã ngủ rồi, có chuyện ngày mai nói lại đi. Bên ngoài im lặng một lát, giọng điệu bắt đầu thiếu kiên nhẫn. Lãnh đạo nói, tôi cũng không có cách nào, vấn đề lớn. Các ngươi không muốn bị xử phạt thì lập tức mở cửa. Bạn có thể để cảnh sát liên lạc. Không ai có quyền cho chúng tôi mở cửa. Đúng lúc này, Huyên Huyên lại gửi tin anh ta trong nhóm, vừa chạy quá nhanh. Điện thoại tắt rồi. Cô có nghe thấy một tiếng nổ lớn không? Tôi nhìn thấy mấy người mặc đồng phục bảo vệ từ xa. Họ hạ gục một cái bóng đen. Bạn có nghĩ là đã an toàn rồi không? Lời của Huyên Huyên khiến tôi và anh Điểm có chút phấn khích. Quay mắt lại nhìn Tiểu Tuệ. Tiểu Tuệ thấy vậy thúc đẩy nhỏ giọng nói trước. Lão Vương mặc định chúng ta biết có kẻ giết người. Thật không hợp lý. Thứ hai, nếu anh ta tham gia vào việc chế ngự kẻ giết người, không thể thiếu phải ghi chép. Sao lại ở đây? Đếm ngược không rõ ý nghĩa thứ ba vẫn tiếp tục. Tối nay thật kỳ lạ. Chúng ta phải nghĩ đến điều tồi tệ nhất có thể. Ví dụ như trạng thái. Anh Điểm vừa nói về trò chơi ma quỷ đó. Vì vậy, trước khi đếm ngược kết thúc, chúng ta nên đặt câu hỏi về mọi thứ bên ngoài. Có lẽ người ngoài cửa không phải là người. Tôi ngưỡng mộ nhìn Tiểu Tuệ. Tôi lặng lẽ rút ra một con dao dựa 40 mét. Bảo vệ 2 dao. Vậy chuyện gì đang xảy ra với Huyên Huyên? Anh ta gặp ma đánh tường trước. Sau đó cuộc gọi bị ngắt. Tiếng ồn đó có thể là âm thanh anh ta chuẩn bị trước. Đồ hại anh ta. Hoàn toàn có thể mạo danh anh ta trong nhóm, tạo ảo tưởng về sự an toàn. Nói cách khác, Lão Vương có thể đang cầm điện thoại của Huyên Huyên, gửi tin anh ta ngoài cửa không? Lúc này 6 mắt chúng ta nhìn nhau, cái lạnh lại thấm vào nấc trời. Tôi nghi ngờ có đồng phạm đang giữ các anh bên trong. Phải mở cửa để xác minh. Sau đó, ngoài cửa truyền đến tiếng chìa khóa cắm vào lõi khóa. Nhưng vì bên trong cũng có chìa khóa, Lão Vương không thể phân chia được. Chúng tôi vừa thường nói một hơi thở. Sau đó Lão Vương mất đi chút kiên nhẫn cuối cùng, bắt đầu đập cửa. Được rồi, các người ép tôi làm vậy. Anh ta từng chữ một, như quỷ gào thét. Lão Vương quả nhiên có vấn đề lớn. Sau đó một tiếng cười chói tai gọi phá vỡ sự im lặng. Các phòng ngủ bắt đầu rung chuyển dữ dội. Có chút ngạc nhiên, nhìn qua mắt mèo. Lão Vương đang dùng đầu đập mạnh vào cửa chính. Kỳ lạ là, mặc dù anh ta liên tục đập cửa, đầu anh ta không hề hấn gì, như đầu sắt. Cửa của chúng tôi cũng bị nứt. Khi chúng ta không biết phải làm gì, đột nhiên đầu Lão Vương một tiếng hét thảm thiết. Ngay lập tức có tiếng ngã xuống đất. Cánh cửa lại vang lên. Tôi vội vàng đến mắt mèo xem một chút, chỉ thấy Huyên Huyên đang gõ cửa. Lão Vương bị đánh rơi nằm trên mặt đất, đầu nó đầy mồ hôi, thở hổn hển nói. Lão Vương vừa giả làm tôi để gửi tin anh ta. Các người không tin sao? Con người thật của tôi đã trở lại. Vừa rồi tôi dùng ống thép đuổi anh ta đi. Mở cửa ra, Lão Vương vừa đẩy tôi xuống cầu thang. Tôi lập tức giả chớt. Anh ta đang vội, chỉ lấy điện thoại của tôi thôi. Con ma tôi đánh tường không ra được, chỉ có thể lén quay lại từ 112. May mà tôi kịp. Nhưng tôi sợ có những nguy hiểm khác. Mở cửa ra. Mặc dù bất ngờ, nhưng tôi không làm gì cả, mà là nhìn Tiểu Tuệ. Tiểu Tuệ do dự một lát. Nói về thông tin cá nhân của bạn đi. Số lớp, gia đình, quê hương, càng chi tiết càng tốt. Chúng tôi cần Hà Yến. Cô là ai? Tiểu Tuệ, bạn muốn trì hoãn thời gian phải không? Đừng nghĩ là tôi không biết đếm ngược đến cái chót. Nếu đây là một trò chơi giết người,
Tôi chắc canh ta 412 vẫn là cái duy nhất an toàn. Chỉ còn 2 phút. Chờ thời gian đến. Nếu tôi còn ở hành lang, rất có thể sẽ nói tôi cũng hơi không chịu nổi. Rồi hỏi Tiểu Tuệ. Còn cách nào không? Tiểu Tuệ thần sắc giãy giụa, khó khăn mở miệng cẩn thận Huyên Huyên. Các ngươi đừng nghe lời nói báo động của Huyên Huyên. Theo đánh giá của tôi, anh ta tuyệt đối không phải thật. Huyên Huyên bắt đầu khóc ngoài cửa. Đúng lúc này, anh Điểm bỗng nhiên hét lên cánh tay tôi bị sao vậy? Khi nào xuất hiện 3 chữ? Tiểu Tuệ và tôi vội vàng đi xem, chỉ thấy anh Điểm trên cánh tay có 3 chữ to máu me. 411 nghĩa là gì? Phòng ngủ đối diện. Tôi không có thời gian để nghĩ về nó, đóng gói cho Dê Điểm ngay lập tức. Lúc này anh Điểm giống như là đổi một người khác, mặc dù rất yếu nhưng rất bình tĩnh. Hãy nhìn vào phòng ngủ 411. Tôi và Hân Di qua mắt mèo, nhìn thấy một tấm gương treo trên cửa phòng ngủ đối diện. Gương chiếu sáng, phía sau đầu Huyên Huyên trống rỗng. Giống như Sung Oan và Lão Vương, như bị cái gì đào đi. Đang nói, Huyên Huyên bỗng nhiên điên cuồng hét lên. Các ngươi thấy chớp không cứu, tất cả đều là những kẻ giết người, đập vào cửa. Tôi và anh Điểm, Tiểu Tuệ hoảng sợ đứng ở cửa chờ đếm ngược. Khi đếm ngược kết thúc, sự xa lạ của Huyên Huyên, Lão Lý vừa biến mất. Màn hình live sở chi một người dẫn chương trình màu đen Ikeo mở miệng, âm sắc đàn ông và phụ nữ không thay đổi. Bất thường. Chúc mừng các bạn đã thông qua trò chơi Bách Quỷ tham dự Ngôi mộ ma. Trên màn hình xuất hiện 4 ảnh đại diện người thật của tôi. Điền Tiểu Tuệ cho màu sắc, Huyên Huyên thì đen trắng. Người dẫn chương trình lại đến đây là chế độ hợp tác. Bị tập thể tử trận thì toàn bộ nhân viên sống lại. Nói xong, hình đại diện của Huyên Huyên tự động mờ thành màu. Trong khi đó, một chút ánh sáng trong phòng ngủ. Huyên Huyên xuất hiện từ hư không, lôi chúng tôi lại. Huyên Huyên ngã xuống đất, nhìn sự điên rồ của nhà hát Upper The Bắc Kinh hét vào mặt bạn. Ngươi là cái gì? Bạn muốn gì? Tôi không muốn chơi trò gì cả. 3 người bọn họ chưa đủ sao? Thả tôi ra được không? Từ cuồng loạn đến giấu mặt thút thít. Cái chớp khiến anh ta bị kích thích quá mức. Người dẫn chương trình không để ý. CGC 2 sắp bắt đầu. Trong 5 phút nữa xin một phòng ngủ 512. Nếu không đánh vào màn hình. Đếm ngược 5 phút bắt đầu. Mọi người mặt trắng bệch, im lặng. Huyên Huyên hoảng sợ và nói với chúng tôi rằng chúng ta hãy chạy trốn ra khỏi tòa nhà này đi. Bạn quên ma đập tường à? Vậy thì lật cửa sổ đi. Tôi thà chết còn hơn ở lại. Tiểu Tuệ sắc mặt khó coi, nhẹ nhàng lắc đầu. Các ngươi nhìn ngoài cửa sổ quá tối, không có đèn. Thêm vào đó, các bạn học khác đều biến mất. Có lẽ chúng ta không ở trường. Anh ta hít một hơi thật sâu, nghiêm trọng đến mức mọi người vui lên một chút. Dù vô lý đến đâu cũng phải làm rõ tình hình hiện tại. Chúng ta chắc là đụng phải ma rồi. May mà con ma này không giết người trực tiếp. Vì sự an toàn tạm thời, tôi khuyên bạn không nên lạm dụng anh ta. Hợp tác với anh ta chơi trước đã. Trận đấu tiếp theo sẽ diễn ra vào lúc 512. Tôi có một phỏng đoán. Mỗi trận tanh tắc thì lên tầng 1. Nhà trọ cao nhất tầng 7. Huyên Huyên trước mắt sáng lên. Ý bạn là vượt qua trò chơi thêm 3 lần nữa. Có hy vọng rời đi. Tiểu Tuệ hơi gật đầu bình luận một lát, vẫn nhìn chằm chằm vào ngọt ngào. Anh Điềm, bạn có gì để nói không? Chúng ta đều biết Tiểu Tuệ đang hỏi gì. Vừa rồi chữ máu trên người anh Điềm chỉ thẳng vào điểm phá cục. Nếu không có anh ta, có lẽ không ai sống sót. Tôi không biết. Khoảnh khắc định mở cửa, tôi cảm thấy cực kỳ nguy hiểm. Có vết máu trên cánh tay. Gặp nguy hiểm, cơ thể sẽ xuất hiện những gợi ý chính. Nếu đây là một trò chơi, có lẽ ma quỷ sẽ cho người chơi kỹ năng. Anh Điềm có anh, có lẽ tất cả chúng ta sẽ ra khỏi đây. Bạn đã thấy kỹ năng trò chơi nào là trực tiếp tiết lộ câu trả lời? Hơn nữa tại sao chỉ có anh Điềm có chúng ta? Không có manh mối. Lên lầu đi. Phòng sợ hãi. Chúng tôi cẩn thận di chuyển đến trước cửa 512. Đi đến trống rỗng. 4 phía là người dẫn chương trình màu đen không thể mở được. Không chỉ không lan truyền. Bách quỷ kịch thứ 2 thay quỷ. Mọi người hãy tận hưởng. Luật rất đơn giản. Bạn thay phiên nhau vào cửa 12. Mỗi người bước về phía trước dường như là được rồi. Lần này vẫn là mô hình hợp tác. Hơn một người có thể thông quan hải quan. Vui lòng quyết định thứ tự nhập trong vòng 1 phút. Nếu không thì chỉ định. Nghe vẫn là mô hình hợp tác. Nỗi sợ hãi trong lòng chậm lại một chút, nhưng vẫn có sự khác biệt về thứ tự. Huyên Huyên nhất quyết để anh Điềm là người đầu tiên vào. Anh ta có thể kích hoạt viết chữ. Những người khác có thể tham khảo cách phá vỡ trò chơi. Tôi không đồng ý. Cơ chế viết không rõ ràng.
Nếu chỉ có trung đoàn diệt rủi ro mới xuất phát, vậy anh Điềm là người đầu tiên đi vào sẽ làm mất đi hy vọng. Và tôi không muốn Ata trở thành nạn nhân của sự cám dỗ. Tập trước nói, sau khi chúng tôi vượt qua cấp độ đầu tiên của trò chơi bách quỷ, thứ hai là sợ hãi khi đối mặt với khu vực, vẫn có sự khác biệt về thứ tự. Hình phạt được chỉ định ngẫu nhiên. Số 1, số 2 tiểu tuệ, code đen số 3, số 4. Số 1 ghi lại phòng ngủ 512 trong vòng 10 giây. Nếu không thì đi. Huyên Huyên sợ hãi đứng tại chỗ. Sau đó hít một vài hơi thật sâu, đẩy cửa đi vào. Màn hình điện thoại di động của mọi người nhấp nháy. Toàn bộ hóa tình hình nội bộ của 512. 512 vẫn là phòng ngủ bình thường, chỉ là không có gì. Huyên Huyên nghiến răng nghiến lợi, đi 4 bước. Đột nhiên tóc chúng tôi nổ tung, phía trước anh ta 1 mét xuất hiện một bóng lưng. Ngoại hình và kích thước cơ thể hoàn toàn giống với anh ta. Huyên Huyên sợ đến nỗi chân trái lùi lại một bước, bóng lưng cũng dùng chân trái lùi lại một bước. Cái gì đây? Cơ thể run rẩy vì sợ hãi. Bóng lưng phía trước lại run rẩy theo cùng một nhịp điệu. Anh ta đã tìm ra quy luật, lắc đầu. Bóng lưng cũng được khắc lại đồng bộ, nó giống như nhìn vào một chiếc gương đặc biệt. Sau vài giây, quay người lại liền muốn xông ra cửa, nhưng một khi quay lại, anh ta đã dừng lại, bóng lưng như bóng ma. Vẫn còn trước mắt 1 mét. Nó giống như anh ta dính vào võng mạc, luôn ở phía trước tầm nhìn. Huyên Huyên bắt đầu chạy về phía cửa, bóng lưng phía trước cũng chạy. Đó là một cuộc đua không thể tánh tắc, đối thủ luôn dẫn trước 1 mét, luôn gần cửa hơn. Quả nhiên bóng lưng trước tiên xông ra khỏi phòng ngủ 512, mở cửa. Tôi chỉ cảm thấy gió thổi vào mặt, một cái gì đó cực kỳ xấu xa xuất hiện, đi ngang qua chúng tôi. Sau đó búng một tiếng, cửa tự động đóng. Cô nàng theo sau không thoát được. Sau cánh cửa có tiếng kêu tê ra đầu. Tôi run rẩy, tim đập thình thịch, mồ hôi lạnh thấm gấp đôi. Đột nhiên tôi hiểu ý nghĩa của việc thay thế ma. 512 một lần chỉ có thể ra một người. Huyên Huyên chìm vào bóng tối cho con ma đó. Con ma đó đã giải thoát cho Huyên Huyên. Người dẫn chương trình 4 môn chi nhánh số 2. Tiếp tục đi. Tiểu tuệ sắc mặt trang trọng, sẵn sàng mở cửa. Tôi lo lắng nhìn về phía anh Điềm, mong anh ấy có thể có phản hồi, nhưng chữ viết không xuất hiện. Đột nhiên tôi nghĩ ra một khả năng nào đó, hét lên với tiểu tuệ và đi ngược lại. Tiểu tuệ quay đầu cười khổ với tôi, liền có ý nghĩ này. Thôi đi. Nói xong liền đi vào bóng tối. Sau 4 bước, phía trước của Nhiên xuất hiện một cuộc họp nhỏ khác. Bóng lưng kiểu Denim dám trống rỗng. Tiểu tuệ cường đè lên run rẩy 2 chân, bắt đầu lùi lại, lùi 1 bước, lùi 2 bước, lùi 3 bước, bóng lưng phía trước cũng lùi 3 bước. Chỉ thiếu 1 chân. Tiểu tuệ lại chậm trễ không bước ra, tôi mới nhắc đến cổ họng. Tiểu tuệ rốt cuộc đang chờ cái gì vậy? Sau đó bóng lưng bắt đầu chuyển động, anh ta từ từ giơ 2 tay lên, người đàn ông nắm lấy cổ mình. Tiểu tuệ cũng bị ép phải giơ tay véo mình. Con ma này đang chống lại sự kiểm soát. Trái tim tôi run rẩy, hỏi trên màn hình xem chuyện gì đang xảy ra. Người dẫn chương trình bình tĩnh đến mức quên nói cho bạn biết, thay ma không được đi lùi. Đi quá 3 bước, họ sẽ tức giận. Tại sao không nói rõ trong quy tắc? Chơi chúng tôi vui không? Không vui sao? Toàn bộ khuôn mặt của tiểu tuệ được bím tóc đỏ nhẹ nhàng ôm lên, thân thể một chút trở nên mềm mại, khi sắp không chống đỡ được. Đột nhiên quay 180 độ, đối mặt với cổng, gió thổi trên mặt. Trái tim tôi cũng rơi xuống mức đóng băng. Trước khi cánh cửa đóng lại, tôi nhìn vào mắt anh ấy. Đó là không cam lòng và tuyệt vọng. Thân thể ngã xuống, không còn âm thanh. Bùm, cửa đóng lại. Tôi đứng yên, như gian dâm, tầm nhìn bắt đầu mờ. Tiểu tuệ và là giám đốc phòng ngủ, cũng là xương sống, luôn bình tĩnh phân tích, kiểm soát tình hình, giúp chúng tôi thoát khỏi rắc rối. Nhưng bây giờ anh ta cũng đánh. Lúc đó khiến tôi cảm thấy vô cùng tuyệt vọng. Màu xám đè nặng tôi không thở được. Tình huống số 3. Tôi hít một hơi thật sâu, ánh mắt hướng về phía anh Điềm. Anh Điềm không nói gì, đầu tiên bước tới ôm tôi một chút. Trong khoảnh khắc loạng choạng, anh ta dùng ánh mắt ra hiệu cho tôi nhìn chỗ cổ vai anh ta. Đó là 2 bước viết mới. Tôi mở to mắt, rất bất ngờ, nhưng cũng không hiểu. Theo suy luận từ lần trước, chỉ có trung đoàn diệt hoặc anh Điềm tự thân nguy hiểm, có thể gây ra vết máu. Sao lần này lại xuất hiện vì tôi? Tôi không kịp nghĩ, bị mắc kẹt thời gian quay lại mở cửa. Sau khi vào cửa giống như đang ở trong hầm băng, dường như có rất nhiều thứ vô hình dán vào tôi để thổi. Tôi khó mở mắt, nhưng đồng tử co lại. Căn phòng này ngoại trừ ma, tôi em rằng có những người trong suốt khác đang chờ đợi. Tôi cố gắng hết sức để kìm nén nỗi sợ hãi, tự nhủ mình phải tành tắc. Tôi chậm lại, suy nghĩ về ý nghĩa của 8 bước. Ý nghĩa ngược lại rất dễ hiểu, đi 8 bước về phía trước, nhưng đi 4 bước là chết người. Đặc biệt là 8 bước, sau 4 bước, ma quỷ vô hạn giống hệt tôi. Tôi sẽ thử nghiệm một chút, nhẹ nhàng nghiêng đầu. Anh ta quả nhiên cũng quay lại, vẻ mặt cũng khó khăn như tôi.
Đột nhiên đồng tử của anh ta giật mình, dán vào mép ngoài cùng của hốc mắt, nhìn chằm chằm vào tôi. Tập trước nói về Huyên Huyên và xương sống chính của chúng tôi, Tiểu Tuệ. Tất cả đều ở phòng ngủ 512. Tiếp theo là tôi. May mắn thay, chữ viết của anh Điềm lại xuất hiện bất an. Đi hết 4 bước, nhìn chằm chằm vào tôi vì ma. Trái tim tôi run rẩy, đặt đầu của bạn ngay lập tức, tim đập thình thịch. Tôi cắn răng, nhanh chóng bước thêm 4 bước nữa, đồng bộ hóa cho ma. 8 bước đã đạt, nhưng không có gì thay đổi. Thời gian trôi qua, thay thế có vẻ hơi thiếu kiên nhẫn. Đột nhiên tôi hoảng sợ phát hiện tôi mất kiểm soát các đốt ngón tay, thậm chí còn có xu hướng lan rộng lên trên. Nếu lan đến cánh tay, anh ta có thể bóp cổ. Manh mối không thể sai, chắc tôi đã bỏ qua điều gì đó. Sự khác biệt giữa bước 4 và 8 là gì? Khoảng thời gian không thay đổi, tư thế không thay đổi, trở thành chỉ có môi trường. Tôi quan sát xung quanh, bởi vì đi được 8 bước đến độ sâu 512, và con ma luôn ở phía trước tôi 1 mét. Nó gần như dán vào tường. Đầu lửa đá điện quang, tôi đột nhiên hiểu ra, hóa ra điểm phá vỡ là ở đây. Tôi ngẩng đầu lên, cố hết sức, dùng đầu đập mạnh về phía trước. Cũng có một khoảng trống 1 mét, tôi trống rỗng. Phía trước thay quỷ lại khắc mạnh trên tường. Không một tiếng, thỏa thuận trực tiếp trên tường cho ma, như thể đã đi đâu. Tôi run rẩy cố lùi lại 1 bước. Nhìn thấy ma không có phản ứng gì, tôi lập tức quay đầu lao ra khỏi cửa. Niềm vui của những người sống sót tràn vào lồng ngực. Tôi ôm lấy anh Điềm. Chúc mừng thông quan số 3. Số 4 xin vui lòng chuẩn bị. Tôi đã tanh tắc rồi. Sao lại để anh Điềm vào? Trò chơi thú vị như vậy, mỗi người chơi nên trải nghiệm. Nếu không thì thật đáng tiếc. Si không sao đâu, đi qua thôi. Anh ta mở cửa. 8 bước đầu tiên, đánh bại ma trên tường. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Có vẻ như người dẫn chương trình không làm gì cả. Nhưng anh Điềm không ra ngay. Thay vào đó, anh ta tiến lên và chạm vào cơ thể của ma. Có lẽ là ảo giác. Người dẫn chương trình dường như cười một tiếng. Tôi có chút thuốc nhuộm. Anh ta đang làm gì vậy? Anh Điềm giải thích sau khi đi ra. Tôi muốn xem những con ma này có phải những người chơi khác bị cầm tù đến chết không? Đáng tiếc chỉ là một xác chết biết đi thôi. Không đợi tôi hỏi, người dẫn chương trình chừng đã công bố kết quả. Chúc mừng các bạn đã thông qua vở kịch thứ 2 thay thế ma. Tất cả có thể được hồi sinh trong chế độ hợp tác. Ánh vận phân tán chấn nhỏ và Huyên Huyên ngã xuống đất, thân thể không ngừng run rẩy. Tôi rất vui khi thấy họ hồi sinh. Trái tim cảnh báo rơi xuống đất. CGC 3 sắp bắt đầu. Xin một phòng ngủ 612. Đây là mô hình độc lập. Thất bại là chết, không thể phục sinh. Lần trước chúng ta có thể tương đối bình tĩnh, phần lớn phụ thuộc vào cơ chế phục sinh. Trong tiềm thức, đêm nay chỉ là một trò chơi kỳ cục, nhưng bây giờ bản chất dường như đã thay đổi. Cái chết thực sự sẽ đến gần. Huyên Huyên và Tiểu Tệ sau khi trải qua cái chết lại phải đối mặt với những thách thức mới. Lúc này vẻ mặt vô cùng nghiêm túc. 2 cửa đầu tiên đã là 9 chết một đời. Bây giờ không có cơ chế phục sinh, còn lại bao nhiêu người ở cấp độ tiếp theo. Tôi cảm thấy mệt mỏi, nhưng chỉ có thể chọn sự im lặng. Anh Điềm dường như nhìn thấy tâm trạng của tôi, liền đi tới nói Tiểu Thất đừng sợ. Có tôi đây, có vết máu, chúng ta sẽ sống sót. Đối với đôi mắt sáng của anh ấy, tôi thấy bình yên và quyết tâm. Không nhịn được đầu mũi chua, ta cúi đầu nhẹ nhàng tựa vào trên người anh ta. Anh Điềm hôm nay không giống với người đàn ông trong ấn tượng, gần gũi và xa lạ. Toàn thân anh ta dường như từ sau khi chữ viết bí ẩn xuất hiện, trở nên khác biệt. Nhưng giữa sự sống và cái chết, tôi không có năng lượng để suy nghĩ nhiều. Tôi biết anh ta sẽ không hại tôi. Đủ rồi. Chúng tôi giữ. Cuối cùng cũng đến trước cửa 612. Đang vào người dẫn chương trình nói chờ đã. Trước trò chơi thứ 3, có một trò chơi trứng cần xem. Trong ảnh là một bàn tay trắng mảnh mai. Anh ấy vẫy nhẹ nhàng, đầu ngón tay xuất hiện 4 sợi tờ bạc bơi, như 4 con nòng nọc chạy trốn, nhưng không thể lật ra bàn tay của quỷ dữ. Đây là 4 đoạn ký ức tư tưởng ta chặt xuống của 4 người các ngươi. Theo quy tắc của trò chơi, ký ức của người chơi với nhau, nó sẽ được hiển thị trước khi vào game, trả lại cho bạn ở giữa trò chơi. Các bạn chưa bao giờ phát hiện ra có bất thường sao? Ký ức của chúng ta về nhau. Mọi người đứng yên, suy nghĩ cẩn thận. Tôi tình cờ phát hiện, tôi chỉ có một ấn tượng mơ hồ về 3 người bạn cùng phòng. Ngoài danh tính và tính cách, tôi không nhớ gì cả. Trước đây không có cơ hội nhớ kỹ. Lúc này sau khi rõ ràng đều có vẻ bối rối không biết phải làm gì. Tôi hỏi tại sao phải làm như vậy. Người dẫn chương trình mỉm cười, đây là dịch vụ mới. Bí mật của người chơi quá sâu sắc. Trò chơi 5 sao,
Chết vô ích tại văn phòng tân binh. Loại cặn bã không tôn trọng trò chơi này quá nhàm chán. Nhưng bây giờ người mới. Ha ha, tự nhiên muốn vui vẻ một chút, tranh chấp quá sâu. Trong lòng tôi có linh cảm xấu. Tập trước nói, sau khi chúng tôi vượt qua cấp độ thứ 2, Tiểu Tuệ Huyên lần lượt hồi sinh. Ngay khi chúng ta sắp bước vào cấp độ thứ 3, màn hình livestream bất ngờ xuất hiện dòng nhớ của chúng tôi. Một niềm tin trong trái tim tôi có linh cảm xấu. Sau đó người dẫn chương trình nói, trước tiên hãy cho bạn xem một số của chứng ký ức. Sau đó màn hình livestream sẽ hiển thị ánh mắt của Arthur rất ảm đạm, bị Huyên Huyên bắt nạt trong nhà vệ sinh. Không lâu sau tôi xuất hiện, chỉ thấy tôi vội vàng đi qua một cái đẩy Huyên Huyên ra. Sau đó xảy ra đánh nhau với Huyên Huyên. Sau khi đẩy, thân chật vật, tôi liền đi qua và nắm lấy tay Huyên Huyên, cứu anh Điềm. Hình ảnh nhấp nháy, cảnh tượng lại đến lớp học. Chỉ thấy tôi và anh Điềm đang nghe Tiểu Tuệ giảng bài. Tôi nghe xong liền ngủ thiếp đi. Tiểu Tuệ nhẹ nhàng gõ trán tôi. Anh Điềm nhìn bộ dạng chật vật của tôi và cười. Có vẻ như ánh mắt anh ấy không còn mờ nữa, đặc biệt vui vẻ. Sau đó hình ảnh lại lóe lên. Tôi bỗng nhiên tát Tiểu Tuệ một cái. Bông tai của anh ta bị tôi đánh xuống đất. Sau đó, tôi liền hỏi anh ta tại sao anh lại muốn hại anh Điềm. Tiểu Tuệ lại cúi đầu không nói một lời. Sau đó cảnh tượng lại đến bên cửa sổ tòa nhà cao tầng. Anh Điềm đứng bên cạnh, toàn thân đổ nát. Trong phòng là mấy cái thân trên gọn gàng. Người đàn ông khỏa thân. Ánh mắt họ như khí huyết trở nên sợ hãi. Khoảnh khắc tiếp theo anh Điềm nhảy lên, nhảy xuống, trong mắt rất kiên định. Được rồi, chứng xong rồi. Nỗi buồn mơ hồ dâng lên trong lồng ngực. Nhớ lại như nước không dễ. Nếu những điều này là thật, nói một cách đơn giản, tôi và Tiểu Tuệ cùng nhau giúp đỡ anh Điềm thoát khỏi cái bóng của sự bắt nạt của Huyên Huyên. Nhưng lại xuất hiện biến cố gì khiến anh Điềm bị treo cổ. Nghĩ về những người đàn ông xấu xí, tôi không lạnh. Tôi quyết định nhìn về phía anh Điềm, nhưng anh ta cũng có vẻ bối rối, nhẹ nhàng lắc đầu với tôi. Tại sao tôi lại làm vậy với Tiểu Tuệ? Chẳng lẽ anh ta cùng anh Điềm rơi lầu có quan hệ trực tiếp? Hay hành động cuối cùng gợi nhớ đến việc phản bội bạn và chớt? Đầu óc tôi hỗn loạn, thật khó để chấp nhận rằng mối quan hệ của chúng tôi rõ ràng có một vết nứt. Tiểu Tuệ nhíu mày, sợ hãi và tức giận. Cái gì đây? Tiểu Kỳ anh Điềm. Các bạn không thấy lạ sao? Nếu anh Điềm thực sự nhảy lầu, cho dù không chết cũng sẽ bị thương nặng. Sao có thể là bây giờ? Đúng vậy, bây giờ sức khỏe của anh Điềm vẫn bình thường. Sao cũng không giống như rơi xuống lầu. Anh ta lấy đi ký ức của chúng ta trước, quay thêm một vài hình ảnh suy đoán. Không phải chỉ muốn bóp méo sự thật và chia rẽ chúng ta. Bước tiếp theo là chế độ độc lập. Tôi nghĩ anh ta muốn chúng ta nghi ngờ. Tăng lối chơi mà anh ấy quan tâm, tôi sợ là của anh ấy. Mục đích thực sự là đúng. Dương nóng của chế độ hợp tác quá nhàm chán. Mỗi người mang thai ma quỷ mới tuyệt vời. Còn về hình ảnh thật giả, sống qua cấp độ tiếp theo là biết. Sao lại vội thế? Cho chính mình vẫn chưa đủ tự tin về tình bạn của hai người. Người như vậy thật kỳ lạ. Tiểu Tuệ sửng sốt, bất lực nhìn chúng tôi, mắt đỏ. Hiện tại đang trên bờ vực sụp đổ, tôi không thể chịu nổi, hét lên, im đi. Chơi với chúng tôi rất vui phải không? Bạn đang khuấy động rắc rối. Tin hay không thì tôi trực tiếp bỏ phiếu trắng, chết thì chết. Nhưng bạn cũng đừng chơi nữa. Người dẫn chương trình im lặng rồi không nói gì nữa. Nhưng chỉ mình tôi biết, thơ vốn làm người ta hoảng hốt. Thêm những hình ảnh tàn nhẫn này, tâm niệm càng là thắp nhánh. Tôi nhìn Tiểu Tuệ, nhìn người mà tôi tin tưởng, hơi sợ. Sợ có sự nặng nề không thể chấp nhận. Tôi nhấn tạp niệm, sinh thân đến Tiểu Tuệ đang làm điểm thông qua cửa thứ 3. Mọi thứ sẽ được phơi bày. 612 là ký túc xá nữ điển hình. Sau khi chúng tôi bước vào cổng, người dẫn chương trình ngắn gọn đến quy tắc chiến tành tắc. Sống 10 phút trong bộ nhớ 612. Hệ thứ 3 bắt đầu. Chúng tôi lo lắng nhìn xung quanh, nhưng không có gì bất thường. Nhưng vị trí có chút tinh tế. Hiên Hiên cố ý giữ khoảng cách xa với ba chúng tôi. Trông mất sợ hãi và âm sách lẫn lộn. Mà giữa ba chúng ta dường như có thêm một tầng thứ. Đến nỗi Tiểu Tuệ cách tôi và anh Điềm một bước. Tôi thở dài, đi thẳng vào chủ đề. Lần này quy tắc là sống 10 phút trong bộ nhớ 612. Rất ít thông tin, nhưng địa điểm thì rõ ràng. Tôi đoán ra ngoài giới hạn sẽ phán đoán tử vong. Vì vậy, bất kể điều gì xảy ra, chúng ta không được ra ngoài. Màu xám nhỏ im lặng nửa tiếng, cũng mở miệng nói lần này là thời gian sinh tồn cuộc thi. Tên của người trong suốt cũng chưa được công bố. Điều này rất giống với cấp độ đầu tiên. Nếu đó là phong cách của cấp độ đầu tiên, nguy hiểm có thể đến từ bên ngoài. Vậy khóa cửa ra vào và cửa sổ cũng cần thiết. Được rồi, tôi sẽ khóa cửa sổ. Hai người đi tìm chìa khóa của 612. Tôi không có ý định làm gì với anh ta. Nhưng nếu anh ta làm hỏng cái gì đó, tôi sẽ bắt anh ta phải trả giá. Vẫn chưa đến bên cửa sổ,
Cửa sổ giả tạo ban đầu đột nhiên mở ra. Mọi người ngạc nhiên, tưởng có người trong suốt phá cửa sổ. Rồi một cơn gió thổi tới. Chúng tôi đều thở phào nhẹ nhõm, thì ra là gió. Cửa sổ khóa bị nứt. Bỗng nhiên nghe thấy một tiếng người lính bóng bàn. Quay lại, đó là chưa đầy nửa chai cốc đặt ở lối đi. Cốc chỉ để lại một chỗ. Tôi siết hỏi anh ta. Anh ta tự đổ nó à? Chúng tôi không chạm vào anh ta. Có thể là gió thổi không đúng không? Là cửa sổ đóng trước. Chai cốc đang đổ. Lời nói chưa rơi, chỉ nghe một tiếng của anh ta. Chai cốc đó bị xoắn và sụp đổ trước mắt mọi người. Hình như bị vật nặng gì đó đè xuống. Tập trước nói trước khi chúng ta vào 612. Người dẫn chương trình đã phát một số video bộ nhớ của chúng tôi, gây ra sự nghi ngờ lẫn nhau của chúng tôi. Sau khi vào 612, sau khi đóng cửa sổ, cốc bên lối đi, nhưng vô duyên vô cớ đến một nơi và vặn vẹo và sụp đổ trước mắt công chúng. Rồi một giọng nói nặng nề khác vang lên. Một tiếng đập, cốc bắn tung tóe, trên mặt đất xuất hiện một dấu chân khổng lồ. Bởi vì cầu cơ bị nhiễm, dấu chân rõ ràng, trực quan gần 5-10 yết. Bây giờ tôi mới nhận ra, vừa mở cửa sổ không phải là gió, mà là người trong suốt. Có người trong suốt trèo qua cửa sổ. Lòng bàn tay tôi đang đổ mồ hôi, lo lắng nhắc nhở người trong suốt đã vào rồi. Mọi người chú ý dấu chân, anh ta vô hình. Mọi người hoảng sợ. Huyên Huyên càng lớn tiếng kêu lên. Dấu chân người trong suốt bước thêm 2 bước nữa, lặng lẽ đi thẳng về hướng Huyên Huyên. Huyên Huyên sợ đến mức run rẩy khắp người. Trong lúc bối rối, tôi cầm một chiếc ghế đầu lên và cố gắng phòng thủ. Nhưng giây tiếp theo, chiếc ghế đột ngột thoát ra, tay anh ta lơ lửng giữa không trung, chiếc ghế chống rơi xuống đất. Huyên Huyên đứng yên một lát, bỗng nhiên nhìn về phía tôi. Có lẽ tôi gần anh ấy nhất. Anh ta bắt đầu chạy về phía tôi. Chưa đợi anh ta tới, thân hình của anh ta bỗng nhiên bị chặn lại một chút. Khoảnh khắc tiếp theo, anh ta dường như bị một đôi tay kéo mạnh về phía sau đó bị người trong suốt ném xuống đất. Dấu chân người trong suốt ngày càng mỏng đi, nhưng vẫn có thể thấy anh ta đang tiến lại gần chúng ta. Tàng hình cộng với khủng bố. Đây là một kết cục chớt gần như không có giải pháp. Tôi sẽ đứng tại chỗ, chỉ cảm thấy thân thể nặng như ngàn cân. Không được ngồi chờ chớt. Ngay khi tôi siết chặt toàn thân, khi định liều mạng, màn hình điện thoại sáng rồi. Phòng ngủ 412, anh Điểm gửi tin anh ta, âm thanh xung đột, giữ hơi thở. Chúng ta không thấy anh ta cũng không nhìn thấy chúng ta. Xem ra anh Điểm lại lên đường viết chữ rồi. Tôi nhanh chóng ngồi xổm xuống, che miệng tiếng khóc liên tục của Huyên Huyên. Sau đó tắt tiếng điện thoại, đặt lời nhắc nhở của anh Điểm trước mắt anh ta. Anh ta lập tức cứng đờ, ngay cả hơi thở cũng ngừng lại. Mọi thứ đều im lặng. 612 không còn nghe thấy tiếng động nữa, không có nguồn âm thanh. Dấu chân khổng lồ đột nhiên dừng lại. Một mùi hôi thối của sự tức giận bay đi một cách kỳ lạ. Có vẻ như anh ta bị lạc, bắt đầu ở nguyên chỗ đều lập vòng tròn. Trốn thoát. Tôi chỉ cảm thấy trái tim mình sắp nhảy ra khỏi cổ họng. Nhân cơ hội này, tôi dùng sức mạnh để thoát khỏi Huyên Huyên, âm thầm kéo khoảng cách. Lúc này 4 người chúng ta đều chiếm một góc. Anh Điểm lại gửi tin anh ta. Chữ máu cho thấy tiếng thở cũng sẽ bị anh ta phát hiện. Chúng ta phải xác định một chiến lược. Mọi người chú ý khoảng cách với người trong suốt. Một khi người trong suốt ở xa bạn, phải thở ngay. Chờ dấu chân của anh ta đến gần hơn một chút, lại lập tức nín thở. Mắt tôi sáng lên. Phương pháp này rất thông minh, không chỉ có thể thay phiên thở, cũng có thể trêu chọc người trong suốt. Quả nhiên rồi, dấu chân người trong suốt chạy giữa 4 chúng tôi, nhưng lại không thể chạm vào chúng ta nữa. Một vòng xuống, đếm ngược chỉ còn 4 phút. Tôi vừa thư giãn, lại một vấn đề chất người nữa. Trước đây dựa vào cốc, nhưng dấu chân khổng lồ xuất hiện. Nhưng sau khi đi lại, dấu chân của anh ta càng ngày càng mỏng. Bây giờ nó đã hoàn toàn biến mất. Trái tim tôi trùng xuống, không dám thở nữa. Phải đổ thêm chút chất lỏng lên sàn nhà mới được. Tôi lo lắng quét ra khỏi nhà, ngay cả một chai nước trắng cũng không nhìn thấy. Không biết mới là đáng sợ nhất. Anh ta có thể ở bất cứ đâu. Có lẽ hơi thở tiếp theo sẽ dẫn đến cái chết. Oxy trong ngực ngày càng ít đi. Sợ hãi đang đến. Tôi nhìn về phía anh Điểm và Tiểu Tuệ. Cả hai đều trông xấu xí. Thật sự không có cách nào sao? Đột nhiên tôi dán mắt vào Huyên Huyên có động tác. Anh ấy tháo đồng hồ thông minh ra, ngón tay liều mạng đốt cái gì trên đó. Huyên Huyên đang làm gì vậy? Anh ta có cách nào không? Anh ta đột nhiên ngẩng đầu nhìn về phía tôi, khuấy miệng lên một cách kỳ lạ. Tôi lập tức có linh cảm không rõ. Tập trước nói sau khi chúng tôi vào 612, bị tấn công bởi một người đàn ông minh bạch với cốc. Dấu chân của người trong suốt xuất hiện để xác định vị trí của người trong suốt. Nhưng sau khi đi lại, dấu chân của anh ta càng ngày càng mỏng. Bây giờ nó đã hoàn toàn biến mất. Ngay khi chúng tôi không biết phải làm gì, từ khóe mắt tôi dán vào Huyên Huyên có động tác. Anh ấy tháo đồng hồ thông minh ra, ngón tay liều mạng đốt cái gì trên đó.
Huyên Huyên đang làm gì vậy? Anh ta có cách nào không? Anh ta đột nhiên ngẩng đầu nhìn về phía tôi, khóe miệng lên một cách kỳ lạ. Tôi lập tức có linh cảm không tốt. Trái một chút, anh ta ném đồng hồ của anh ta vào tôi. Đồng tử tôi co lại. Mặc dù không muốn nhận, nhưng lại phải bắt. Trong trường hợp đập vào chân gây ra tiếng động, có thể làm cho tôi không thể cứu vãn. Tôi vừa cầm chiếc đồng hồ này, đinh đinh vang lên. Tiếng chuông đồng hồ vang lên. Những làn sóng âm thanh mạnh mẽ xé tan sự tôi lập tức nhấn tắt chuông đi. Gỗ vàng. Muốn ném đồng hồ lại, nhưng phát hiện Huyên Huyên đang tận dụng tiếng chuông, xả vào nhà vệ sinh trước. Điều đáng sợ hơn là giây tiếp theo, tiếng chuông lại bắt đầu la hét, tắt hết cái này đến cái khác. Anh ta đặt mấy cái chuông hẹn giờ cách nhau 1 giây. Trong khi đó, trong phòng ngủ có một tin anh ta. Cái này cũng là vì lợi ích của phải các bạn. Phải có người hy sinh, chờ người trong suốt trả lời cờ nhỏ, đã trì hoãn thời gian, nó sẽ dính máu của anh ta. Như vậy lại có thể phân biệt được vị trí của người trong suốt tốt nhất của cả hai thế giới. Sau tiếng chuông thứ hai, tôi lập tức ném đồng hồ vào góc không có ai. Cầu nguyện sẽ thu hút người trong suốt. Nhưng tôi đã đánh giá thấp khả năng phán đoán của người đàn ông minh bạch này. Đột nhiên, một bàn tay khổng lồ trong suốt đột nhiên nắm lấy cổ tôi. Lực lượng mạnh mẽ ngay lập tức bóp nghẹt tôi không thở được. Cảm giác ngột ngạt mạnh mẽ ập đến ngay lập tức. Tạm thời mơ hồ, tôi thấy một bóng người chạy tới. Là Tiểu Tuệ, anh ta cầm một tấm khăn trải giường mỏng và ném mạnh. Được bọc trong thân người trong suốt. Một hình người cao gầy được phác thảo bởi khăn trải giường. Trong khi người trong suốt nắm lấy tôi, Tiểu Tuệ nhanh chóng lấy ra một cái bật lửa, đốt khăn trải giường. Sau đó, khi khăn trải giường cháy, người trong suốt đó dần dần xuất hiện hình tròn và bắt đầu mạnh hơn. Sau đó tôi ngã xuống đất. Tiểu Tuệ kéo tôi lên. Đúng lúc này, đại quái vật liền hung hăng một cái bắt được Tiểu Tuệ, nắm lấy cổ Tiểu Tuệ. Tiểu Tuệ sắp chết ngạt. Xem cảnh này, tôi cảm thấy tội lỗi, quyết định tiến lên cứu Tiểu Tuệ. Nhưng bỗng nhiên anh Điểm bỗng nhiên hét lên, ta có biện pháp rồi, các bạn cố lên. Tôi nhìn lại, chỉ thấy anh Điểm đang ngồi trên giường tầng trên, trong tay cầm một túi bột mì. Anh Điểm từ trên cao xuống nói Tiểu Tuệ, đưa tôi cái bật lửa của anh. Tiểu Tuệ cố gắng quay đầu lại, ném bật lửa cho anh Điểm. Bạn muốn bật lửa để làm gì? Anh Điểm bắt ra một cái, nụ cười anh còn nhớ. Nồng độ bụi đạt 9,7 gam chia mét khối. Cặp lửa sẽ nổ sao? Tiểu Tuệ, đây vẫn là điểm kiến thức mà bạn dạy tôi. Tôi có linh cảm gì không tốt không? Anh Điểm, đừng. Sau đó anh Điểm liền dùng sóng âm che đi giọng nói của tôi. Vào nhà vệ sinh đi. Đó là cách duy nhất. Giờ phút này ánh mắt anh ta cố định nhìn ta, mắt sáng như sao mai. Vạn vật giờ phút này cũng vứt bỏ Tiểu Tuệ, bắt đầu đi về phía anh Điểm. Anh Điểm cũng bắt đầu đổ bột mì và đếm ngược. Theo bản năng, tôi muốn chạy tới cứu anh Điểm. Tiểu Tuệ lại nắm chặt lấy tôi. Tiểu Kỳ, cho dù đổi ngươi đi. Cô nghĩ có kịp không? Tôi vội vàng cắn môi, thân thể không ngừng run rẩy, miệng một trái tim. Tiểu Thất đi đi. Nỗi đau trong tim tôi tràn ra. Ước gì đây chỉ là một giấc mơ. Tôi nhìn sâu vào anh Điểm một cái, giữ hơi thở, trộn với Tiểu Tuệ nhanh chóng chạy vào nhà vệ sinh, chân đạp cửa. Trong nhà vệ sinh, Huyên Huyên cuộn tròn trong góc, sợ hãi nhìn tôi. Sau đó là một loạt tiếng nổ lớn, cửa nhà vệ sinh bị vỡ hết. Chúc mừng Hắc Kỳ, Tiểu Tuệ Huyên Huyên thông qua trò chơi bách quỷ thứ 3. Tôi muốn khóc nhưng lại phát hiện nước mắt đã chảy dài trên khuôn mặt, không thể khóc nữa. Ba chúng tôi ra khỏi nhà vệ sinh, toàn bộ 612 một mảnh cháy đen. Tôi nhìn đất lộn xộn, nước mắt lại trào lên. Đột nhiên một luồng trơn tru xuất hiện từ hư không. Căn phòng nhanh chóng trở lại bình thường. Người dẫn chương trình vỗ tay, giọng nói cất lên, mặc dù lại là một hành động dịu dàng, nhưng vẫn rất thú vị. Cảm ơn bạn đã trình bày tuyệt vời. Sau đó tôi hơi mất lý trí. Nếu trước đây có thể hồi sinh chúng ta, vậy bây giờ cũng có thể làm được. Đổi mạng tôi lấy mạng của anh Điểm. Làm ơn. Tiểu Tuệ ra hiệu cho tôi bình tĩnh. Tôi hít một hơi thật sâu. Anh ta đã thay đổi vì chúng ta, và không có anh ta, chúng ta gần chết. Nếu tôi có thể đổi anh ta, cô cũng có hy vọng thoát ra. Người dẫn chương trình lạnh lùng ngắt lời. Sống chết, thành bại ở trời. Không cần phải nói nhiều nữa. Rồi lại cười nói, những người chiến tanh tắc, sẵn sàng cho ký ức đầy đủ chưa? Anh ta đưa tay ra, 4 sợi tơ ký ức chậm rãi trôi đi. Dây lụa chui ra từ điện thoại di động. Và trong đầu chúng ta, tôi mặt không biểu cảm. Anh Điểm đuổi rồi. Trí nhớ của anh ta cũng vô dụng. Có thể đưa cho tôi không? Người dẫn chương trình không trả lời ngay lập tức, hình như đang suy nghĩ rất lâu, chậm rãi nói được. Một sợi tơ nữa bay đến trước mặt tôi, đâm vào đầu tôi. Đột nhiên mệt mỏi ập đến. Trong lúc mê man, tôi dường như đã có một giấc mơ thấy tôi là anh Điểm, khi cha của con nghiện đánh bạc. Tôi lấy hết can đảm đứng trước mặt mẹ. Kể từ ngày đó, tôi không nghe thấy nữa.
Bác sĩ thị trấn nói, đây là điếc do vỡ màng nhĩ nghiêm trọng. Mẹ tôi khóc và hỏi tôi tại sao tôi không thể chịu đựng được. Chịu đựng mọi thứ trong một thời gian, anh ta dùng 200 đồng giấu kín, cho tôi một đôi máy trợ thính. Bên ngoài rất cồng kềnh và buồn cười. Như cuộc đời tôi, ngoại trừ lớp học, tôi sẽ tháo máy trợ thính ngay lập tức. Như vậy sẽ không bị cướp đi, sẽ không bị đẩy, sẽ không nghe thấy tiếng cười. Sau khi bị điếc, tôi thích nhìn chằm chằm vào hướng bên ngoài. Nghe nói ngoài kia còn có trường đại học lớn hơn cả thị trấn. Có những thành phố có thể thay đổi vận mệnh. Tôi muốn thi đậu thì phải thi đậu. Thế giới bên ngoài chắc anh ta sẽ khác. Dựa vào cặp máy trợ thính đơn giản đó, tôi được nhận vào trường đại học ở tỉnh thành. Nhưng khi tôi mặc bộ đồ cũ đầy bụi, với máy trợ thính dễ thấy, khi giới thiệu bản thân, khi tiếng vỗ tay của khán giả vang lên, khi đôi mắt viết cẩn thận mới lạ bí mật đánh giá, tôi đột nhiên cảm thấy một cảm giác áp lực tương tự. Suy giảm thính lực lâu dài, tôi nói giọng mơ hồ. Bạn cùng phòng Huyên Huyên luôn ở nơi công cộng. Nói to với tôi hỏi bạn nói gì. Cái đẹp này dẫn đến tiếng cười. Chúng tôi đã có một số xích mích. Đêm đó Huyên Huyên dẫn hai bạn bé xông vào ký túc xá, buộc tôi phải quỳ xuống và xin lỗi. Tôi càng chống lại họ, tôi càng rớt họ. Tôi tuyệt vọng. Giờ này, tôi phát hiện ra ngoài thành phố không có gì khác biệt. Thế giới này luôn luôn giống nhau. Kể từ ngày đó, giá hơn không ngừng. Người ta nói rằng Huyên Huyên có một số nền tảng. Nhà trường không bao giờ hỏi. Tôi không dám chống cự nữa. Sau này tôi đã hiểu mẹ. Nhẫn nhịn và trốn tránh có lẽ là dẫn trận làm dịu cơn khát, nhưng ít nhất nó có thể làm giảm bớt nỗi đau hiện tại. Một đám người túm lấy đầu tôi, đập vào bồn cầu. Huyên Huyên xé máy trợ thính của tôi, ném vào thùng rác như rác. Nhìn họ cười, tôi thở ở run rẩy. Một cái ghế xuyên qua không trung, dưới chân những kẻ bắt nạt. Tôi thấy một nữ sinh áo đen chậm rãi đi tới, bước vững chắc, khí thế bay. Hai bên sắp xảy ra, đánh nhau đi. Cô gái này có thân hình mạnh mẽ, cộng với khí thế không muốn chớt, không thua lỗ. Trong lúc bế tắc, anh ta lấy điện thoại ra, kéo video tôi bị bắt nạt lên, nói về hình ảnh bắt nạt của bạn vừa rồi. Tôi đã chụp được rồi. Nếu không dừng lại, tôi lập tức gửi lên mạng để vạch trần các bạn. Những kẻ bắt nạt sau khi nghe xong sắc mặt hơi thay đổi, cắn răng quay đi. Tôi ngây ngốc nhìn cô gái này toàn thân chật vật. Anh ta cười tê tét với tôi, đưa tay ra với tôi. Ánh nắng bên ngoài cửa sổ, thế giới dường như không tệ đến thế. Cứ như vậy, anh ấy đã nhiều lần cứu tôi khỏi nước lửa bắt nạt. Sau khi làm quen tôi mới hiểu ra, anh ta tên là Đen, cùng chuyên ngành với tôi, bởi vì cha tôi có vị trí lãnh đạo ở học viện. Cho nên Huyên Huyên không dám trêu chọc tôi lắm. Giống như người của hai thế giới, mỗi lần nghe đối thoại với anh ta, tôi hơi sợ, thậm chí muốn chạy trốn. Nhưng một ngày, Tiểu Thất ngăn tôi lại. Tại sao luôn chịu đựng? Bạn có thể dũng cảm lên. Tôi nhìn xuống vai nghiêng. Dũng cảm có ý nghĩa gì? Bị đánh còn tệ hơn sao? Cô không có gì để bảo vệ sao? Phẩm giá cũng được, mục tiêu cũng tốt, con người cũng tốt, đây chính là ý nghĩa. Tôi chợt nghĩ đến chuyện đó. Một người đứng trước mặt mẹ tôi không có. Tôi không có điều kiện tốt như anh. Chờ bạn lấy lại lòng tốt ngẫu nhiên. Tôi thậm chí không thể tự bảo vệ mình, chưa kể những thứ khác. Tiểu Thất nhìn tôi, suy nghĩ rất lâu, nghiêm túc đến mức không phải lập tức cứng rắn mới gọi là dũng cảm. Sẽ luôn có người muốn đứng bên cạnh bạn. Luôn có một cách để trở nên mạnh mẽ hơn đang chờ bạn. Có thể từ từ tìm thấy những gì bạn muốn sao chép. Một chút trở nên mạnh mẽ. Đó cũng là dũng cảm. Anh ta vỗ vai tôi. Một số hiệp khí đạo không được phép để tăng nữa. Còn gì gọi là thiện chí ngẫu nhiên nữa. Đừng coi thường người khác, được không? Trước khi bạn trở nên mạnh mẽ, có khó khăn tìm bạn giải đáp. Chị Kỳ một lời, ngựa khó đuổi. Tôi đang nhìn anh ấy, cứng đầu, nước mắt không kiềm chế được. Dưới sự can thiệp của Tiểu Kỳ, Huyên Huyên không bao giờ gặp rắc rối nữa. Chúng tôi cũng chính thức trở thành bạn tốt, cho đến ngày sinh nhật của tôi. Sau đó anh ta tặng tôi một cái máy trợ thính hoàn toàn mới. Kiki, cái này đắt thế nào? Cái cũ bạn dùng lâu rồi phải không? Còn bị dẫm nát một cái. Hôm nay là sinh nhật bạn. Đây là món quà tôi tặng bạn. Máy trợ thính mới nhẹ và vô hình, mặc vào không đột một chút nào. Đầu mũi chua chua, mất đi sự kiềm chế cuối cùng. Ôm chặt Tiểu Kỳ. Cảm ơn Tiểu Kỳ. Đây là lần đầu tiên tôi nhận được quà, cũng là món quà tốt nhất. Mặt trời lặn, tôi không muốn quay lại ký túc xá để thay thế. Tiếng gõ cửa. Tiểu Kỳ xách vali bất cần bước vào. Một cô gái thư sinh theo sát phía sau, cười với tôi. Tên tôi là Tiểu Tuệ. Tiểu Thất và tôi đều là hai người ở phòng riêng. Vì vậy, anh ấy đã thương lượng với nhân viên tư vấn. Cùng với Tiểu Tuệ nhập vào ký túc xá 412. Mặt Huyên Huyên xanh hết rồi, nhưng lại bất lực. Tiểu Tuệ là kẻ bắt nạt đại học. Tôi nói luôn có cách để trở nên mạnh mẽ. Tôi đã mang đến cho bạn một giáo viên tốt.
Tiểu Tuệ bất đắc dĩ cười khẽ, hãy gật đầu tử tế với tôi. Tôi có nhiều cảm xúc lẫn lộn, âm thầm nhớ tất cả những điều này. Tiểu Tuệ là chuyên nghiệp đầu tiên, không có chút kiêu ngạo nào. Anh ấy sẽ thường xuyên dạy bù cho tôi và Tiểu Kỳ, luôn kiên nhẫn và nhẹ nhàng trả lời câu hỏi. Sự phong phú của kiến thức đã cho tôi một hướng đi. Tiểu Kỳ và Tiểu Tuệ khiến tôi có sức mạnh. Thế giới này cuối cùng cũng có màu sắc. Có lẽ tôi đã tìm thấy thứ mà tôi muốn bảo vệ. Có lẽ tôi thực sự đang dần trở nên mạnh mẽ hơn.